Nhất thiết hữu vi pháp, như mộng huyễn bào ảnh, như lộ diễn như điện, ứng tác như thị quán. Kinh Kim Cang Giảng Ký, tập 114. Người giảng Lão Pháp Sư Tịnh Không. Tôi năm xưa lúc mới học Phật, đối với Hoa Nghiêm là rất khao khát. Cho nên 3 bản Hoa Nghiêm 60, 80, 40 cho đến chú giải Kinh Hoa Nghiêm, chú sớ của Tổ sư Đại Đức, tôi đều sưu tập. Tôi rất muốn học Pháp Sư Thanh Lương. Thanh Lương cả đời giảng Hoa Nghiêm, giảng 50 lần. Đáng để người sau ngưỡng mộ. Hoa Nghiêm sau này sẽ không có người thứ hai nào nữa. Kinh Hoa Nghiêm một ngày giảng 8 giờ, thì một năm giảng một bộ. Vào thời xưa, tự viện không giống như hiện nay. Tự viện vào thời xưa không có kinh sám Phật sự, không có pháp hội, không có mọi thứ xã giao, cũng không có tham quan du lịch gì. Tự viện làm gì vậy? Chỉ là giảng kinh, tu hành. Giảng kinh một ngày 8 giờ đồng hồ, nó giống như trường học vậy. Tu hành là hóa tụng sớm tối. Hóa tụng sớm tối đại khái cũng là hai loại phương thức. Một cái là tọa thiền, một cái là niệm Phật. Cho nên ở trong một cái tự viện hoàn chỉnh của họ, họ nhất định có niệm Phật đường, có thiền đường. Người thích tọa thiền thì đến thiền đường, do sư phụ ở trong thiền đường hướng dẫn bạn. Người thích niệm Phật thì đến niệm Phật đường, do sư phụ ở niệm Phật đường dẫn dắt bạn. Ban ngày, thời gian sáng chiều là nghe giảng. Cho nên tự viện trước đây là trường học. Phật giáo là giáo dục, không phải tôn giáo. Đến khi nào có thể hồi phục lại được bộ mặt đích thực của Phật giáo vậy? Chúng tôi không dám tham vọng. Hy vọng trên thế giới này có một cái đạo tràng có thể làm được như vậy là chúng tôi rất mãn nguyện rồi. Một cái đạo tràng cũng không có. Cho nên Phật Pháp ngày nay suy di như vậy là có nguyên nhân của nó. Giống như trường học vậy. Trường học suy rồi. Tại sao suy vậy? Không có thầy giảng dạy, cũng không có học trò nữa. Vậy cái trường học đó đương nhiên là suy rồi. Đây là điểm mà tứ chúng đệ tử chúng ta đều phải biết rõ. Chúng ta hàng ngày muốn báo ân Phật, báo như thế nào đây? Một cái đạo tràng mỗi ngày buổi tối giảng kinh 2 giờ đồng hồ không được, không đủ. Kém hơn quá xa so với thời xưa. Không trở thành cái trường học được, là lớp bổ túc mà thôi. Chúng ta cư sĩ Lâm, cái đạo tràng này hiện nay là mỗi ngày giảng kinh 2 giờ, là lớp bổ túc, không thể gọi là trường học chính thức được. Nhưng mà cái lớp bổ túc này đã là rất hiếm có rồi. Ở những nơi khác còn không tìm thấy. Đó là rất kỳ lạ rồi.
Ở những nơi khác vẫn không có. Đây là điểm chúng ta nhất định phải biết. Hiện nay tại sao chúng ta không thể hồi phục vậy? Người giảng kinh quá ít. Một ngày giảng 8 giờ đồng hồ, hàng ngày giảng như vậy chịu không nổi. Cần phải có mấy người giảng kinh, luân lưu giảng kinh, thế là không có vấn đề rồi. Thí dụ nói 4 người, một người giảng 2 giờ đồng hồ, một người giảng 8 tiếng, vẫn có thể duy trì. Cho nên trước đây tự viện Tùng Lâm có hòa thượng thủ tọa. Hòa thượng thủ tọa có được mấy vị? Thủ tọa chính là người giảng kinh. Trụ trì phương trượng, đó là hiệu trưởng. Họ sẽ đi mời lễ thỉnh. Trước đây cửa Phật chúng ta gọi là lễ thỉnh. Lễ thỉnh Pháp Sư đến đảm nhiệm thủ tọa, đảm nhiệm giảng dạy. Đây mới là một đạo tràng Phật giáo chân chính. Cho nên phải cầu từ trong cung kính, đem tâm cung kính đối với Tam Bảo, đối với người, với việc, với vật. Tất cả cầu từ trong cung kính liền được Phật gia trì, được Phật phù hộ ngay, tiêu trừ túc chướng. Nghiệp chướng là nhiều đời, nhiều kiếp, không phải một đời này. Cái mà chúng ta thọ nhận trong đời này là quả báo. Cái mà chúng ta tạo trong đời này là nghiệp nhân của đời sau. Túc thế sở tạo tác, cái đó là duyên. Nhân duyên tụ hợp, quả báo liền hiện tiền. Sự việc nó là như vậy. Chúng ta thành tâm thành ý, chăm chỉ nỗ lực mà tu hành, đem hành vi sai lầm đều điều chỉnh trở lại. Như vậy là tiêu nghiệp chướng, trí huệ liền hiện tiền ngay. Khai khải chánh kiến. Chánh kiến là trí huệ. Tư tưởng kiến giải của bạn không bị sai lầm. Cần phát đại nguyện rộng độ chúng sanh, đọc kinh niệm Phật, ngưỡng trượng Di Đà bổn nguyện gia trì, trừ kỳ chướng tế, giải hạnh tinh tiến, cửu cửu bất giải. Trước tiên chúng ta xem câu này. Ở trong Tứ Hoằng Thệ Nguyện, nguyện thứ nhất là chúng sanh vô biên thệ nguyện độ. Tôi nghĩ mỗi một vị đồng tu chúng ta hàng ngày đều đang phát nguyện. Có điều nguyện phát ra là nguyện ở ngoài cửa miệng, chứ trong tâm chưa phát. Nếu như trong tâm nếu phát rồi, thì bạn sẽ cảm ứng đạo giao với chư Phật Bồ Tát. Nguyện nhất định phải được phát ra từ trong tâm của mình. Phật chỉ dạy chúng ta những ngôn ngữ này. Chúng ta thông qua sự chỉ dạy của Phật, cần đem tâm nguyện đích thực của tự tâm phát ra. Vậy là đúng rồi. Niệm niệm độ chúng sanh,
Cái tâm này là chân tâm. Cái tâm này là tâm thành. Cái tâm này là tâm đại từ bi. Quyết định là tiêu nghiệp chướng. Nếu như nguyện tâm không thể phát ra được, thì nghiệp chướng của chúng ta sẽ hiện tiền bất cứ lúc nào. Nhìn thấy người khác tốt hơn ta, trong tâm liền khó chịu, tâm tật đố, sân hận liền sinh khởi ngay. Nhìn thấy cái mình ưa thích thì tâm tham liền sinh khởi ngay. Đó là nghiệp chướng hiện tiền. Sáu căn tiếp xúc cảnh giới sáu trần, ý nghĩ tham sân si mạng sinh khởi lên, liền gọi là nghiệp chướng hiện tiền. Mọi người đều biết ta muốn tiêu nghiệp chướng rất nặng. Thế khi nghiệp chướng hiện tiền, tại vì sao bạn không giác ngộ vậy? Tại vì sao không thể phát hiện vậy? Vẫn cứ để nó phát triển tiếp tục không dứt. Vậy là sai rồi. Đây chính là tâm lượng quá nhỏ, tự tư tự lợi. Nếu có thể phát tâm rộng lớn, niệm là gì? Lợi ích tất cả chúng sanh. Sáu căn tiếp xúc cảnh giới sáu trần, nhất định không sanh tham sân si mạng. Cho nên phát tâm xếp ở hàng đầu. Không phát tâm thì không có cách gì đoạn phiền não. Tứ Hoàng Thệ Nguyện, tại vì sao không đem đoạn phiền não đặt ở hàng đầu vậy? Nếu như phàm phu chúng ta mà xếp cái thứ tự này, chắc có lẽ là đoạn phiền não trước, sau đó là tu pháp môn, sau cùng là thành Phật đạo. Thành Phật rồi, sau đó lái ngược thuyền từ độ chúng sanh. Đúng vậy không? Cách xếp của chúng ta nhất định là như vậy mà. Cái này quá hợp lý. Tại vì sao đem độ chúng sanh đặt ở điều thứ nhất? Phiền não cũng chưa có đoạn, pháp môn cũng chưa có học, làm sao độ chúng sanh trước? Cách độ như thế nào? Không hợp logic, nói không thông. Phật đem đó đặt lên hàng đầu là có đạo lý của Ngài. Cái đạo lý này quá sâu. Tâm lượng không lớn thì phiền não không thể đoạn được. Niệm vì ngã, niệm tự tư, thì phiền não của bạn làm sao có thể đoạn hết được chứ? Cho nên câu đầu tiên dạy bạn phát nguyện, niệm vì chúng sanh, niệm vì Phật Pháp, thì cái ngã tư tâm này nhạt rồi. Đoạn phiền não là tương đối dễ dàng. Đạo lý là ở chỗ này. Mọi người đều niệm tứ Hoàng Thệ Nguyện, có phát hiện ra cái vấn đề này hay không? Đây là vấn đề rất quan trọng, đều chưa có phát hiện ra. Ở chỗ này xếp ở hàng đầu. Cái ý nghĩa này đã nói ra rồi. Đọc kinh, đọc kinh mục đích là khai giải, là rõ lý, giúp chúng ta nhìn thấu. Niệm Phật là tu trì, giúp chúng ta buông xả. Chỉ niệm Phật, không niệm cái gì khác. Thế suốt thế gian tất cả pháp ta thấy đều không niệm, chỉ niệm A-di-đà Phật. Vậy thì đúng, nhất định chính xác. Phàm là người niệm Phật, người niệm Phật chân chánh, nhất định được bổn nguyện của A-di-đà Phật gia trì. Bổn nguyện của A-di-đà Phật chính là 48 nguyện nói trong Kinh Vô Lượng Thọ. 48 nguyện độ chúng sanh, mỗi nguyện đều gia trì tất cả chúng sanh. Mỗi nguyện đều gia trì người niệm Phật.
Phật gia trì như vậy mà chúng ta không có cảm thấy Phật gia trì. Hoặc giả chúng ta nói rõ thêm một chút nữa. Sao gọi là gia trì cũng không biết. Phật phù hộ, cái này mọi người hiểu rồi. Phật Bồ Tát phù hộ ta, ta không có cảm giác thấy Phật Bồ Tát đang phù hộ. Thật ra Phật Bồ Tát ở trong mỗi niệm đều đang phù hộ bạn. Ở trong mỗi niệm đều đang quan tâm bạn. Từng giây từng phút cũng không có lơi lỏng. Thế thì bạn công phu tại sao không đắc lực vậy? Chúng ta ngày nay sở dĩ không thể cảm nhận được Phật phù hộ chúng ta, không cảm nhận thấy Phật quan tâm chúng ta, là do tâm của chúng ta quá thô. Ý niệm của chúng ta quá tạp. Tập khí nghiệp chướng tham sân si của chúng ta quá nặng, cho nên không phát hiện được. Đến khi những tập khí nghiệp chướng này hơi nhẹ đi một chút, bạn sẽ cảm nhận được ngay. Chư Phật Như Lai quả thật sự là đang phù hộ chúng ta, đang quan tâm chúng ta. Xưa nay chưa từng gián đoạn. Vậy được Phật lực gia trì, bất kể trên giải hạnh tiến bộ sẽ nhanh hơn. Trừ kỳ chướng tế. Chướng là nghiệp chướng, tế là vô minh. Đối với tất cả pháp không hiểu rõ, đó là vô minh. Tiêu nghiệp chướng, phá vô minh, giải hạnh tịnh tiến. Cửu cửu bất giải. Học Phật cần có tâm nhẫn nại, cần có tâm kiên trì, nhất định không gián đoạn. Không những ở trong một đời chúng ta không gián đoạn, hơn nữa nhất định cần phát đại nguyện. Thật sự đời đời kiếp kiếp đều không gián đoạn. Học Phật thành Phật, ngoài cái pháp môn niệm Phật giảng sanh này ra, bất kỳ một pháp môn nào cũng không phải một đời thành Phật. Chúng ta thấy Phật thường nói ở trên kinh, tu hành phải vô lượng kiếp, phải 3 đại A Tăng kỳ kiếp. Đó không phải là một đời. Chúng ta thấy trong bộ kinh này, Phật phần trước đã nói, đã từng 500 đời làm nhẫn nhục tiên nhân. Không phải một đời. Tu nhẫn nhục Ba La Mật đã tu 500 đời. Đâu phải một đời một kiếp là có thể thành tựu. Cho nên một đời một kiếp không giải đãi vẫn không đủ. Nhất định phải đời đời kiếp kiếp đều không giải đãi. Đời đời kiếp kiếp đối với chúng ta mà nói là quá khó rồi. Chúng ta có thể đảm bảo đời sau vẫn được thân người sao? Có thể đảm bảo đời sau có thể nghe được Phật Pháp sao? Người được thân người nhiều. Chúng ta hiện nay trên cái thế giới này có hơn 4 tỷ người. Ở trong hơn 4 tỷ người này, có mấy người đã từng nghe được Phật Pháp vậy? Cũng chưa đến 1/10. Các vị phải biết, còn chưa đến 1/10. Nghe được Phật Pháp, nghe nói có Phật Pháp, mấy người đã từng đọc qua kinh Phật chứ?
e rằng ở trong cái 1/10 đó lại chưa đến 1/10. Người đọc qua kinh Phật có được mấy người có thể liễu giải triệt để vậy? Như vậy từng lớp đào thải đến cuối cùng còn lại không được bao nhiêu người. Sau đó mới biết được lời Phật nói: thân người khó được, Phật Pháp khó nghe. Lời nói này không có nói sai, là sự thật. Được mấy người đem Phật Pháp hiểu rõ ràng, hiểu minh bạch. Cho nên nhất định phải cửu cửu bất giải. Cũng chính là nói cần phát tâm lâu dài, phải quyết chí, phải nỗ lực, không ngủ, không nghỉ, phải làm như vậy. Có lẽ bạn cho rằng thể lực của tôi không được, tôi 3 ngày không ngủ thì cái thân thể này của tôi chịu không nổi rồi. Không sai, bạn chắc chắn chịu không nổi. Nếu như bạn phát cái tâm làm hết sức, tôi nhất định làm như vậy, chết thì thôi. Kết quả như thế nào vậy? Nhất định là chết đi sống lại. Bạn sống lại rồi. Cánh cửa này đã đột phá rồi. Không có chết đi thì bạn sao có thể sống lại được chứ? Bạn không thể sống lại được. Nhất định phải chết đi mới sống lại được. Đây là sự thật. Người chúng ta hiện nay gọi là đột phá. Cái khó khăn này nhất định phải đem nó đột phá. Sau khi đột phá rồi, bạn một ngày ngủ khoảng 3 giờ đồng hồ, 4 giờ đồng hồ là đủ rồi. Bạn nhất định tinh thần dồi dào, thể lực sung mãn. Vì sao vậy? Tam bảo gia trì. Vậy là gia trì được rồi. Bạn tự mình cho rằng sức khỏe không được, mệt một vài ngày nhất định sẽ ngã đi mất, thì bạn sẽ không tiếp nhận tam bảo gia trì. Cho nên bạn không thể không sụp đổ. Cái này Phật ở trên kinh chúng ta cũng thường nói: tất cả pháp từ tâm tưởng sanh. Bạn nghĩ bệnh thì bạn sẽ bị bệnh. Nghĩ không được thì bạn sao có thể được chứ? Bạn chắc chắn không được. Hiện nay trên cái xã hội này lưu hành phổ biến nói kẻ mạnh. Ai là kẻ mạnh vậy? Không chịu thua, tôi cái gì cũng được, đó là kẻ mạnh. Sự việc còn chưa đến mà đã sợ trước rồi, là đã ngã đổ trước rồi, là kẻ yếu. Vì sao có thể thành công được chứ? Ở trong pháp thế xuất thế đều không thể có thành tựu được. Kẻ yếu không phải kẻ mạnh. Nhất định phải tinh tấn, không mệt mỏi. Tắc chướng tiệm kinh, tâm tiệm không. Tâm không là linh ngay. Tuệ khai quán viên, ngã pháp nhị chấp tiệm hóa tiệm trừ. Cái hiệu quả này là rõ rệt. Chướng là gì? Mọi người cần phải luôn hiểu rõ. Chướng chính là vọng tưởng phân biệt chấp trước. Đây là nghiệp chướng. Vọng tưởng phân biệt chấp trước ít rồi, nhẹ rồi, không còn chấp trước nặng như trước đây nữa. Hiện nay chấp trước vẫn còn, nhưng nhẹ hơn trước đây. Đây đều là hiện tượng của nghiệp chướng tiêu trừ.
Tâm không, tâm thanh tịnh. Ở trong tâm này trước đây buồn lo, bận tâm rất nhiều. Hiện nay dần dần từ từ buông xả rồi, lo buồn bận tâm ít rồi. Tâm không. Không rồi thì trí huệ liền hiện tiền. Ở trong tâm, tại sao không sinh trí huệ vậy? Bởi vì ở trong bạn có quá nhiều thứ rồi, nó bịt kín hết rồi. Tham sân si mạng, lo buồn, bận tâm che kín hết rồi, cho nên trí huệ không có. Sinh ra toàn là phiền não tham sân si mạng. Nó sinh ra cái thứ này. Nếu ở trong tâm bạn có càng nhiều thì sẽ sinh tham sân si mạng. Tâm không được có. Cái này các vị phải biết. Đặc biệt là các bạn hiện nay, nếu muốn học giáo, học kinh, học giảng kinh, người xưa chúng ta thường nói, người nào đó học vấn giỏi, kinh luận chứa đầy một bụng, trong bụng chứa đầy kinh luận. Nếu như thật sự kinh luận chứa đầy bụng, thì người này nhất định là cống cao ngã mạn. Các bạn thử nghĩ có đạo lý hay không? Tại vì sao họ cống cao ngã mạn? Bởi vì họ ở trong bụng họ có là hỏng rồi. Phật ở trên Kinh Kim Cang nói với chúng ta, pháp còn phải xả, huống hồ phi pháp. Chúng ta học Phật Pháp, vừa học vừa xả. Phật Pháp có cần hay không? Cần. Xong rồi lập tức liền xả ngay, nhất định không chấp trước. Học Phật Pháp như vậy sẽ khai trí huệ. Phật trước nói rồi, tùy đắc tùy xả. Đắc rồi phải xả ngay. Vừa đem nó giữ lại là hỏng rồi. Vấn đề lập tức liền sanh ra. Cho nên quyết định không được chấp trước. Phải gìn giữ tâm địa thanh tịnh. Không là thanh tịnh. Tâm thanh tịnh sanh trí huệ. Tâm thanh tịnh tắc sanh thực tướng. Người thế gian nói không là linh ngay. Tâm đã linh rồi là thông minh ngay. Không không là khờ ngay. Tuệ khai quán viên. Trí huệ khai rồi. Quán là kiến giải. Bạn bất kể nhìn sự việc gì cũng đều thấy rất viên mãn. Ngã pháp nhị chấp. Đây là gốc bệnh. Gốc bệnh của chúng sanh. Chấp ngã và chấp pháp. Dần dần nhạt bớt rồi. Chấp ngã nhạt bớt rồi. Lợi ích lớn nhất của pháp môn Bát Nhã, phá chấp ngã, dùng tâm lượng lớn để hóa. Phương pháp nó dùng là hoàn toàn khác với tiểu thừa. Niệm niệm nghĩ chúng sanh. Niệm niệm nghĩ làm vinh quang Phật Pháp. Cho nên ý nghĩ về ngã, ý nghĩ riêng tư không đoạn, mình không còn nữa. Đây gọi là hóa. Chấp pháp cũng dần dần trừ hết. Pháp và phi pháp dần dần không chấp. Pháp là tướng có, phi pháp là tướng không. Có không hai bên đều không chấp trước. Sở dĩ thủy đáo cự thành, hữu bất kỳ nhiên, nhi nhiên giả hỷ. Tu hành chứng quả có thể thấy không có tác ý. Trong tâm không có nghĩ tôi muốn chứng quả, thì một cách tự nhiên liền chứng được. Nói lời thành thật, cái chứng quả này là do người khác nói.
bạn chứng được quả A-la-hán, bạn chứng được quả Bồ Tát, bạn chứng được đăng địa rồi, đều là do người khác nói. Bản thân của người tu hành này như thế nào vậy? Ở trong tâm của mình như chẳng có chuyện gì. Không những Phật Pháp Đại Thừa như vậy, chúng ta ở trong bổn kinh thấy ra rất rõ ràng. Ngay cả Tu Đà Hoàng Tiểu Thừa cũng không có chấp trước tôi chứng quả Tu Đà Hoàng. Không có. Họ không có cái ý nghĩ này. Chính bởi vì tâm địa họ thanh tịnh như chẳng có việc gì. Người bên cạnh nhìn thấy rồi, Phật nhìn thấy rồi, họ chứng quả Tu Đà Hoàng. Người đó chứng quả Tư Đà Hàm là người khác nói. Điểm này chúng ta phải biết, nhất định phải học tập. Nếu như không học tập thì bạn vĩnh viễn không thể chứng quả. Bạn muốn hỏi tại vì sao vậy? Bởi vì bạn vĩnh viễn không lìa bốn tướng: tướng ngã, tướng nhân, tướng chúng sanh, tướng thọ giả. Chấp trước kiên cố. Bạn chứng quả gì được? Sơ quả Tiểu Thừa cũng không có phần. Sơ quả Tiểu Thừa bốn tướng này là rất phai nhạt, không chấp trước, họ mới có thể chứng được Tu Đà Hoàng. Tu Đà Hoàng trở lên càng không cần nói nữa. Cái sự việc này là thí dụ đồng tu các bạn đến cái giảng đường này để nghe kinh. Cái giảng đường này ở lầu 5, bạn nhất định bước lên từng bậc từ cầu thang phía dưới. Cái từng bậc đó, nó là giống như quả vị Bồ Tát. Quả vị Bồ Tát là có 51 cấp bậc, từng bước đi lên trên. Có cái bậc thang hay không vậy? Ta bước lên một bậc, ta lên tiếp một bậc nữa. Các bạn có cái bậc cầu thang đó hay không? Là cách leo như vậy. Các bạn từ cái bậc phía dưới leo lên đến cái bậc cao nhất, không có động ý nghĩ, như chẳng có việc gì, bạn đã lên đến rồi. Nếu bạn bước lên một bậc thấy rất hoan hỷ, tôi đã lên một cấp rồi, thì bạn nửa ngày cũng không thể lên được. Bạn dần dần ưa thích ở bên trong rồi. Bất luận Đại Tiểu Thừa, người học, tu hành, ở trong tâm đều rất là sạch sẽ, như chẳng có việc gì. Chứng quả cũng như chẳng có việc gì. Ở trong tu hành hơi có một chút đắc, có một chút lĩnh ngộ là đã chấp tướng rồi. Thế còn có thể thành tựu được sao? Các vị nếu như từ phương diện này mà suy nghĩ, mà quan sát, bạn mới biết mình tu hành tại sao không có tiến bộ. Thử xem đồng tu xung quanh chúng ta tu hành cũng không có tiến bộ. Nguyên nhân gì vậy? Vấn đề xuất hiện ở chỗ này. Hơi có một chút tiểu ngộ liền tự mãn vui mừng, liền chấp trước rồi. Không thể dùng tâm lượng lớn để hóa, như chẳng có việc gì. Bạn làm không được cái điểm này. Đây chính là điểm tại sao chúng ta không thể tiến bộ. Tại vì sao công phu không đắc lực? Ở trong tâm thường luôn có.
họ không phải không. Như vậy từ chỗ này chúng ta cũng có thể thể hội được Phật tại vì sao ở trên Kinh Kim Cang nhấn mạnh như vậy. Nhiều lần nhấn mạnh lặp lại vô trụ sinh tâm. Vô trụ quan trọng. Vô trụ sinh tâm. Sinh tâm vẫn là phải vô trụ. Sinh tâm với vô trụ là một, không phải hai. Nếu như hai thì bạn lại sai rồi, lại không biết cửa để vào rồi. Trong Kinh Duy Ma dạy chúng ta vào pháp môn không hai. Bạn có thể vào pháp môn Kim Cang Bát Nhã không vậy? Làm sao để vào? Phật nói cho chúng ta biết ưng vô sở trụ nhi sanh kỳ tâm. Bạn cho vô trụ với sinh tâm là hai thì bạn không thể vào. Bởi vì cái này là cửa Đại Thừa. Cửa Đại Thừa là cửa không hai. Làm thế nào đem vô trụ cùng với sinh tâm dung hợp thành một? Không phải hai. Vô trụ chính là sinh tâm, sinh tâm chính là vô trụ. Thế thì chúc mừng bạn, bạn đã vào cửa rồi. Đọc Bát Nhã, học Bát Nhã, ý nghĩa ở điểm này. Nếu như không thể thể hội được thì lợi ích công đức thù thắng của kinh chúng ta quyết định không thể có được. Phương pháp nói ra thì rất đơn giản, rất dễ dàng, như chẳng có việc gì là xong rồi. Không nên đem nó để ở trong tâm. Xem tiếp đoạn dưới đây. Bồ Tát quảng độ chúng sanh, sanh sanh thế thế, bất xả chúng sanh, bất xả trần cảnh. Đoạn này hay. Có một số người tu hành không ưa chúng sanh, chán ghét trần cảnh, xa rời thật xa mới được, càng xa càng tốt, cho rằng mình được thanh tịnh. Kỳ thực mình hoàn toàn không thanh tịnh. Tại vì sao không thanh tịnh vậy? Bởi vì Phật nói với bạn, cái tâm thanh tịnh đó không phải tịnh của nhiễm tịnh. Bạn hiểu sai rồi. Nhiễm tịnh là hai pháp, nó không phải là một pháp. Hai pháp không phải Phật pháp. Không phải Phật pháp là không phải Bát Nhã. Cái chỗ này chúng ta cần thể hội cho thật sâu. Ở trong Lục Tổ Đạt Kinh có ghi lại một sự việc. Đại sư Huệ Năng lúc vừa mới đến Quảng Châu, gặp phải Pháp Sư Ấn Tông giảng kinh. Pháp Sư Ấn Tông giảng kinh Niết Bàn. Trong số những người nghe kinh, có mấy người không chú tâm, nhìn thấy cái phướng gió thổi đang động đó. Có người nói gió động, không phải phướng động, đang cãi nhau, tranh luận ở đó. Ngài đã xen vào một câu nói: không phải gió động, không phải phướng động, là tâm của các người đang động. Pháp Sư Ấn Tông nghe thấy, người này kiến giải cao. Giảng kinh xong liền gặp mặt Ngài, thỉnh giáo Ngài.
biết được Ngài là người kế thừa Pháp của Hoàng Mai. Đối với Ngài rất tôn kính, thỉnh giáo Ngài. Hòa thượng Nhẫn Ngũ Tổ bình thường khai thị cho mọi người, các ông có nói thiền định giải thoát hay không? Lục Tổ trả lời: thiền định giải thoát là hai pháp. Hai pháp không phải Phật Pháp. Nhớ kỹ, phàm là hai pháp đều không phải Phật Pháp. Phật Pháp là Pháp không hai. Vì thế, tu tâm thanh tịnh, các vị nhất định phải biết, cái tịnh này không phải tịnh của nhiễm tịnh. Tịnh của nhiễm tịnh đều không phải thanh tịnh. Cái gì là thanh tịnh vậy? Hai bên nhiễm tịnh đều xả rồi, vậy thì thanh tịnh rồi. Sở dĩ chúng ta ngày nay niệm Phật không được đạt nhất tâm. Tại vì sao vậy? Dù cho bạn đạt được rồi, bạn là tịnh của nhiễm tịnh, cho nên bạn không thể khai ngộ, bạn không thể vào cửa. Biểu tượng của Phật chúng ta thường hay dùng Pháp Luân. Ý nghĩa của Pháp Luân phải biết. Cũng biểu thị là không hai. Biểu tượng của Pháp Luân là có không không hai, động tĩnh không hai. Không hai chính là một. Hoa sen là biểu tượng mà cửa Phật chúng ta dùng nhiều nhất. Hoa sen biểu thị nhiễm tịnh không hai. Bạn xem hoa sen sinh ra ở trong bùn nhơ, đó là nhiễm. Khi hoa sen trưởng thành, phải vượt lên khỏi bùn và nước. Nước là tịnh, nước là thanh tịnh. Hoa nở ở phía trên mặt nước, nhiễm tịnh đều không cần. Nhiễm tịnh đều lìa khỏi rồi, đó mới gọi là tịnh. Cho nên nó không phải là pháp đối đãi. Chúng ta là xem nó thành đối đãi, đối nhau rồi. Nó đó gọi là chân thanh tịnh. Chân thanh tịnh là hai bên nhiễm tịnh đều không chấp trước. Vậy là cao rồi. Cho nên Bồ Tát độ chúng sanh, đời đời kiếp kiếp không bỏ chúng sanh, không có lìa khỏi chúng sanh. Lìa khỏi chúng sanh, bạn làm sao độ họ được? Bạn muốn độ họ, nhất định phải tiếp xúc với họ, nhất định phải giao tiếp với họ. Bạn không tiếp xúc với họ, bạn làm sao có thể độ họ được chứ? Hoàn cảnh sống của chúng sanh là do nghiệp báo hiện tiền, đủ dạng khác nhau. Nếu bạn không tiếp xúc cái hoàn cảnh đó, bạn cũng không thể độ họ được. Có một số chúng sanh đời sống rất khổ, hoàn cảnh vô cùng tồi tệ, cái nơi đó ta không thể đến được, thì chúng sanh ở nơi đó bạn sẽ không thể độ họ được. Thế bạn phát nguyện là chúng sanh vô biên thệ nguyện độ, vì trong đó còn thêm cái chút giải. Cái nơi đó quá dơ bẩn, quá lạc hậu, tôi không thể đến được. Những chúng sanh đó tôi không độ. Làm gì có cái đạo lý này chứ? Tứ hoàng thệ nguyện của bạn chẳng phải bị khiếm khuyết rồi sao? Chẳng phải không viên mãn rồi sao? Dĩ thị chi cố, tất ưng bất trụ lục trần sanh tâm. Nhi hậu nải ly nhất thiết tướng. Tất cả chúng sanh
hoàn cảnh sống tồi tệ nhất không đâu bằng địa ngục. Bồ Tát Địa Tạng lại cứ đến địa ngục để độ chúng sanh. Cái này mọi người biết. Những Bồ Tát khác dường như không phát nguyện. Vậy chúng ta không nên học Bồ Tát Địa Tạng, chúng ta học theo Bồ Tát khác. Thực ra các vị đồng tu nên biết, một vị Bồ Tát có đầy đủ đức tu của tất cả Bồ Tát khác. Bất luận vị Bồ Tát nào đến địa ngục đều gọi là Bồ Tát Địa Tạng. Bồ Tát Địa Tạng ở trong lục đạo làm việc cứu khổ cứu nạn, ngày đó liền gọi là Bồ Tát Quan Thế Âm. Cái danh hiệu đó không phải nhất định, là thường hay thay đổi. Bất luận một vị Bồ Tát nào hoặc giả một vị Phật nào ở cái giai đoạn hiện tại này của chúng ta đến cái thế gian này để thành Phật đều gọi là Thích Ca Mâu Ni Phật. A Di Đà Phật nếu đến nơi này của chúng ta để thành Phật, ngài tên gọi là gì vậy? Gọi là Thích Ca Mâu Ni Phật. Thích Ca Mâu Ni Phật của chúng ta đến thế giới Cực Lạc hiện tại đã thành Phật rồi, ngài cũng phải đổi tên, gọi ngài là A Di Đà Phật. Các vị phải biết cái đạo lý này, phải biết cái sự thật này. Danh hiệu là đại biểu cho cái khu vực này. Tông chỉ dạy học ở trong cái khoảng thời gian này, nó đại biểu cho cái ý nghĩa này. Cho nên bất kỳ vị Bồ Tát nào đến địa ngục độ chúng sanh đều gọi là Bồ Tát Địa Tạng, đều gọi là Địa Tạng. Bồ Tát Địa Tạng không phải một người, Bồ Tát Quan Âm cũng không phải một người. Vô lượng vô biên, nó là danh hiệu chung, nó không phải một cái tên độc quyền. Nó là danh hiệu chung. Giống như một cái trường học, thầy dạy quốc văn nhất định đều gọi họ là thầy quốc văn. Thầy dạy tiếng Anh nhất định là thầy Anh ngữ. Nó là danh hiệu chung. Cái thầy tiếng Anh đó là họ là gì? Tên gì không nhất định. Quá nhiều, quá nhiều. Danh hiệu của Bồ Tát chính là như vậy. Bồ Tát Địa Tạng là cái tên gọi chung. Là họ gì? Tên gì? Vị nào là Bồ Tát Địa Tạng? Chỉ cần bạn phát tâm tu học pháp môn Địa Tạng thì bạn chính là Bồ Tát Địa Tạng. Nếu như bạn muốn phát tâm tu Quan Âm Tam Kinh thì bạn chính là Bồ Tát Quan Âm. Bạn phát tâm tu hành nguyện Phổ Hiền thì bạn chính là Bồ Tát Phổ Hiền. Thế giới Tây Phương Cực Lạc, phàm là người sanh về bên đó thấy đều là Bồ Tát Phổ Hiền. Bởi vì cái thế giới đó từ hạ phẩm đến thượng thượng phẩm đều là tu pháp môn Phổ Hiền. Trong Kinh Vô Lượng Thọ đã nói rất rõ ràng, tất cả đều tu chung theo đức của Phổ Hiền Đại Sĩ, không có người nào không phải. Thế thì Bồ Tát Phổ Hiền có bao nhiêu vị? Vô lượng vô biên. Không những chúng ta không cách gì tính xuể, mà chư Phật Như Lai cũng không thể tính rõ ràng. Cho nên chúng ta nhất định phải hiểu rõ những đạo lý này, hiểu rõ những chân tướng sự thật này. Dĩ thị chi cố. Bởi vì cái lý do này, tất ưng bất trụ lục trần sinh tâm. Sinh tâm là tất yếu. Sinh cái tâm gì vậy? Cái tâm rộng độ chúng sanh.
Nhưng mà sinh tâm không được trụ. Cái không được trụ này chính là nói ở trong tâm không được lo, không được có chấp trước, không được có phân biệt. Các vị thử nghĩ xem, không có phân biệt, không có chấp trước, thì còn có nhiễm tịnh gì nữa? Nhiễm tịnh đã hòa thành một rồi. Đó gọi là chân tịnh. Vừa có phân biệt, vừa có chấp trước, là không phải thanh tịnh chân thật rồi. Có phân biệt, có chấp trước, thì tất cả pháp đều là đối nhau. Hay nói cách khác, đem vốn dĩ là một pháp biến thành hai pháp là đối nhau rồi. Hai là mê rồi. Một là giác. Giác là Phật pháp, mà mê là pháp thế gian. Pháp thế gian cùng Phật pháp là phân biệt ở mê ngộ. Hai cái chữ tất ưng này là vô cùng khẳng định. Một mảy may do dự cũng không có. Nhất định phải làm như vậy, thì tâm của bạn mới thanh tịnh. Không có mảy may lo nghĩ, bận tâm. Viên hậu nải ly nhất thiết tướng. Ở trong tất cả tướng không chấp trước, không phân biệt. Tướng ly tắc tánh hiển. Tánh ở đâu vậy? Tánh là ở trên tướng. Tánh tướng là một, không phải hai. Chúng ta ngày nay không thể kiến tánh, chính là đem tánh với tướng lại phân ra, lại đối lập rồi. Không biết được tánh tướng là một, tánh tướng không hai. Chỉ cần ở trong tâm không chấp trước tất cả tướng, thì tướng chính là tánh, tánh chính là tướng. Cổ nhân sợ người sơ học, không dễ dàng thể hội cái cảnh giới này, nên bất đắc dĩ dùng vàng và đồ trang sức để làm thí dụ. Chương Kim Sư Tử của Hoa Nghiêm là giải thích cái hiện tượng này. Dùng vàng làm đồ trang sức, mọi đồ trang sức đều là vàng. Vàng chính là đồ trang sức, đồ trang sức chính là vàng. Vừa chấp tướng thì không thể nhìn thấy cái vàng đó rồi, bởi vì bạn chỉ nhìn ở trên tướng. Bạn đã quên mất đi cái thể chất này của nó. Nhưng mà vàng và đồ trang sức, hầu hết mọi người đều biết, đồ trang sức chính là vàng, vàng chính là đồ trang sức, không có vấn đề. Hôm nay chúng tôi nói với bạn, tướng chính là tánh, tánh chính là tướng. Bạn hoài nghi rồi. Tại vì sao bạn hoài nghi vậy? Cái đồ trang sức này cầm ở trên tay thật sự là vàng tạo nên. Bạn nhìn thấy rất rõ ràng là vàng tạo nên, không sai. Cái tướng này cầm ở trên tay, cái này không giống tánh, bạn không nhìn thấy tánh. Thật ra tướng chính là tánh. Đến nỗi bạn không nhìn thấy cũng khó trách bạn.
Bởi vì bạn chưa có nhìn thấy chân tướng. Nhìn thấy chân tướng rồi, ồ, hóa ra là như vậy. Chân tướng là gì vậy? Chúng ta thường nói tướng tương tục của nghiệp nhân quả báo. Một sát na 900 lần sanh diệt. Phật nói không ngay nơi thể, hoàn toàn không thể được. Cái không thể được đó chính là tánh. Không ngay nơi thể, ngay nơi thể là tánh. Tánh không thể được, tướng cũng không thể được. Bởi vì tướng là do tánh biểu hiện ra. Cái mà nó biểu hiện ra thời gian vô cùng ngắn ngủi. Chúng ta ngày nay thấy là tướng tương tục, tướng liên tục ngắn ngủi. Khó trách tất cả chúng sanh không thể nhìn ra được. Nhưng mà cái thí dụ vàng cùng đồ trang sức này quả thật là rất gần giống. Thực sự có không ít người từ trong cái thí dụ này khai ngộ rồi. Tướng ly tắc tánh hiển, tánh hiển nhi hậu nải năng, bất động đạo tràng. Vào lúc này, tự tánh của bạn, tánh hiển, chính là ở trong thiền tông gọi là minh tâm kiến tánh. Bạn kiến tánh rồi. Kiến tánh chính là pháp thân đại sĩ, là không phải người thông thường. Sau khi kiến tánh rồi, bạn liền được đại tự tại. Ở đây nêu ra một thí dụ, một cái tự tại. Cái gì tự tại vậy? Có thể phân thân. Cái này rất tự tại. Giống như tôi hiện cẩn dịch viên đạt cư sĩ, vọng tây cư sĩ, vọng tây cư sĩ a.gmail.com. Người đọc Hạnh Quang. Phát tâm cúng dường do gia đình Phật tử Thiện Đức thành kính cúng dường. Nguyện cả thảy chúng sanh đều tín niệm Di Đà, đồng cầu sanh về nước Cực Lạc. Nguyện đem công đức này trang nghiêm cõi nước Phật, trên đền 4 ơn nặng, dưới cứu khổ 3 đường. Nếu có ai thấy nghe đều phát tâm Bồ Đề, hết một báo thân này đồng sanh về nước Cực Lạc. Nam mô A Di Đà Phật.